Sau khi Việt Nam thống nhất đất nước năm 1976, Việt Nam tiếp quản tư cách hội viên tại Ngân hàng Thế giới với cổ phần xấp xỉ 0,4% và là một nhóm 11 quốc gia Đông Nam Á. Giữa những năm 80 thì Việt Nam rơi vào cái tình hình nó cực kỳ là khó khăn ở trên 3 khía cạnh. Thứ nhất là trong nội bộ nền kinh tế xã hội của Việt Nam là rơi vào khủng hoảng rất là nghiêm trọng lúc bây giờ. Tôi nhớ là lạm phát năm 1986 là nó lên đến hơn 800% năm. Cái khó thứ hai đó, tôi lúc bây giờ là phụ trách về quan hệ với Liên Xô, Đông Âu. Thì đấy là cái nguồn tài trợ chủ yếu của Việt Nam, chiếm đến 70% là cái tài trợ đó. Thế nên nó cạn dần và rồi đến đầu những năm 90 thì nó bất hẳn. Cái thứ ba là mọi cái mối quan hệ với thế giới bên ngoài là bị chấm dứt. Trước tình hình khó khăn, những vận động có tính tự phát vượt rào so với cơ chế quản lý kinh tế tập trung hiện hành thời đó, như một cách thức để sống còn qua khủng hoảng. Mô hình khoán sản phẩm trong các doanh nghiệp nhà nước và tự do hóa việc sử dụng đất 5% ở khu vực nông nghiệp đã là những thử nghiệm đầu tiên của một công cuộc cải cách lớn. Đổi mới thực chất bắt nguồn từ nhân dân trong hoàn cảnh khủng hoảng trầm trọng về kinh tế xã hội do chính sách sai lầm về cải tạo xã hội chủ nghĩa cùng với những rào cản về cơ chế quản lý kinh tế. Những thử nghiệm của dân để tìm lối thoát cho sản xuất và đời sống. Sau đó được các nhà lãnh đạo nặng lòng vì nước vì dân, dũng cảm thừa nhận sai lầm của mình, biến sáng kiến của dân thành chủ trương chung và từ đó hình thành đường lối chính sách đổi mới. Đại hội lần thứ 6 do Đảng Cộng sản Việt Nam Quang Vinh bắt đầu. Năm 1986 là một dấu mốc quan trọng trong sự phát triển của Việt Nam khi công cuộc đổi mới chính thức bắt đầu. Đây thực chất là thời điểm bắt đầu một cuộc hành trình lâu dài, gian khó để chuyển đổi nền kinh tế kế hoạch hóa tập trung sang nền kinh tế thị trường. Những quyết định hết sức quyết đoán của các vị lãnh đạo dám thay đổi được đưa ra trong những thời điểm hết sức khó khăn. I made my first trip to Vietnam in the summer of 1989 to be the country economist for Vietnam. It's a very special case in the sense that we were not allowed to lend any money, so there were studies and technical assistance. So we definitely had a dialogue at an elite level. We organized some very high-level policy seminars that Lee Kuan Yew, the Prime Minister of Singapore, spoke at. But we put a lot of effort into training the cadre level. So we had some money from the UN Development Program and the Swedes and others that we were managing, and we organized training courses. We covered the Ministry of Finance, the Central Bank, the Ministry of Trade. So you had a lot of cadre who'd really been trained in market economics. Did the usual World Bank thing. We did big studies. It was on in 1989. That was to do an initial report called Stabilization and Structural Reform, and I ended up being the main author of that, even though I started out as an academic consultant, but I ended up being the main author of that. A year later, we put together a report, Vietnam Transition to the Market, and this was a big effort that looked into these issues I've mentioned, trade liberalization, macro stability. Mặc dù là đổi mới nó đã qua đến 5-6 năm, nhưng quan niệm giữa cái mới và cái cũ nó vẫn còn giằng co nhau. Những người kiến nghị đổi mới, nhìn vào cái khối chuyên gia đấy, thì tuyệt đại bộ phận là được đào tạo ở Liên Xô. Học cái cơ chế cũ và nhiều người, trong đó có tôi, lấy đi dạy người ta theo cái cơ chế đó. Nói rằng là hiểu về kinh tế thị trường, nhất là kinh tế thị trường hiện đại thì càng mù tịt. Lúc bây giờ có hai nhóm vào đây của Từ Vương Bang. Một là cái Viện Nghiên cứu Phát triển trực thuộc Ngân hàng Thế giới. Và thứ hai là các cái diễn giả và các chuyên gia nổi tiếng từ Ngân hàng Thế giới đến hội nghị khoa học quốc tế về kinh tế Việt Nam. Địa điểm tổ chức là lấy cái tầng trên của cái hội trường Ba Đình. Cái thời gian là kéo dài đến 10 ngày, từ ngày 20 tháng 4 cho đến ngày 1 tháng 5 năm 1992.
trong số 64 người thì có 9 bộ trưởng đương nhiệm. Nếu mà tính cái bộ trưởng và tương đương phía bên Đảng nữa thì có 16 người là hàm bộ trưởng. Còn lại là thứ trưởng, có 3-4 chủ tịch. Sau đó là tất cả những con người đấy lại đi ngay cái phần thứ hai là đi nước ngoài, đặt chân đến một nước tư bản. Năm 1991, khi Liên Xô sụp đổ cùng với sự tan rã của khối các nước xã hội chủ nghĩa, Việt Nam mất toàn bộ viện trợ quốc tế, đòi hỏi tìm kiếm các nguồn vốn phát triển và đầu tư mới từ bên ngoài. Sự sụp đổ của một mô hình phát triển Việt Nam theo đuổi cũng thúc đẩy sự tìm hiểu và cân nhắc về các mô hình phát triển khác. Đất nước cũng đứng trước những thách thức cần phá thế cô lập, mở đường hội nhập với thế giới. And I think the first major effort of donor coordination was in the consultative group meeting that we held in Paris in I think it was November 1993. And that meeting was co-chaired by the UNDP and the World Bank. And we negotiated with the government and with each other about how to manage co-manage a meeting of donors. And for me as an American also, it was very interesting. The U.S. government at that point was not ready to come and sit at the table while the U.S. and Vietnam were still working out their own relationship, which worked out very well in the longer term with the agreement to have a BTA and to normalize relations later. So that was a very unusual setting to open up an office. And I felt as an American privileged to have the opportunity to be part of that. Lúc giờ dẫn đầu đoàn chúng tôi là Phó Thủ tướng Phan Văn Khải, sau ông trở thành Thủ tướng. Rồi có ông Đỗ Quốc Sam là lúc giờ chủ nhiệm Ủy ban kế hoạch. Tôi là Thứ trưởng của Ngoại giao. Thế thì cái CG nó có giá trị ở hai mặt. Cái giá trị thứ nhất là giá trị tinh thần, tức là báo hiệu với thế giới là Việt Nam đã bắt đầu nối lại được cái quan hệ với cộng đồng quốc tế. Cái đó có ý nghĩa cực kỳ quan trọng. Nó thúc đẩy cái việc mở cửa của Việt Nam. Cái giá trị thứ hai đó là những luật chơi của quốc tế. Trước đây thì chúng tôi không có tiếp cận cái luật chơi này. Vì Việt Nam là chỉ thành viên của SEP thôi, Comecom thôi. Chứ danh nghĩa là thành viên của World Bank nhưng mà đã có quan hệ gì đâu. Cái luật chơi của thế giới ngoài xã hội chủ nghĩa thì chúng tôi không có biết, hoặc biết rất ít. Thế thì cái tiếp cận với World Bank ở CG đó nó cho thấy những cái kiến thức đầu tiên ban đầu về cái luật chơi của thế giới. Ngày 14 tháng 9 năm 1994 đánh dấu một bước phát triển mới trong quan hệ hợp tác chiến lược của Việt Nam và Ngân hàng Thế giới. Khi Ngân hàng Thế giới chính thức thành lập văn phòng đại diện tại Việt Nam, mở ra một thời kỳ mới cho mối quan hệ gắn bó, tin cậy, thiết thực và hiệu quả. Thành công của quan hệ giữa Việt Nam và Ngân hàng Thế giới đó là chúng ta tổ chức được cái hội nghị tài trợ thường niên. Cái hội nghị tài trợ thường niên không phải đơn thuần là chỉ vấn đề cam kết viện trợ. Đó là cái diễn đàn để đối thoại chính sách giữa chính phủ Việt Nam với cộng đồng các nhà tài trợ quốc tế. Và bên cạnh hội nghị tài trợ thường niên thì bao giờ cũng có cái diễn đàn doanh nghiệp. Thì cái diễn đàn doanh nghiệp là cái diễn đàn để từ đó khu vực tư nhân nói lên tiếng nói của mình với chính phủ, với các nhà tài trợ, và từ đó để họ kiến nghị các cái chính sách, các cái biện pháp cụ thể. Tôi cho rằng là cái diễn đàn này phải nói tổ chức rất cởi mở và trao đổi với nhau rất thẳng thắn. Vai trò điều phối ngân hàng thế giới rất quan trọng. Rất nhiều nhà tài trợ cho Việt Nam, kể cả các nhà tài trợ song phương, đa phương, thì có những thời kỳ lên đến khoảng gần 40. Và các nhà tài trợ mỗi người có một ý kiến khác nhau, mỗi người có một ý đồ chiến lược đối với Việt Nam khác nhau, và mỗi người có một cái khả năng về tài chính khác nhau. Nhưng mà Ngân hàng Thế giới đã phối hợp với chúng tôi để làm sao phối hợp với các nhà tài trợ đưa ra những cái nguồn lực tài trợ hợp lý nhất và làm sao hài hòa nhất để giúp Việt Nam phát triển. I mean, surely it is ridiculous to have a consultative group from some other country. I mean, for heaven's sake, here is a country doing some of the most exciting things in the world. Donors need to be there learning from it and engaging with a much wider group of people.
And I remember the Prime Minister also come to the consultative group meeting at the beginning and give a speech. I remember having some fantastic dinners as well, where we would teach the international community, the ambassadors, the donors, the bankers. We'd teach them about the culture of Vietnam, or at least the Vietnamese would teach them about that. And it was really, you could see in this process that actually there was a growing affection, which you never could get if you're in some other country, obviously. Now, from time to time, it was fine to go to another country, but no, it has to be in Vietnam. And Vietnam has to be in charge. World Bank lúc bây giờ đóng cái vai trò không còn là như là một đối tác, mà là đại diện cho Việt Nam trong quan hệ quốc tế. Lúc bây giờ, Việt Nam đối với bên ngoài, người ta chưa ít biết. Người ta biết Việt Nam đến chiến tranh, biết nhiều thứ. Nhưng biết cái đổi mới, biết cái mong muốn của người dân Việt Nam sắp tới đi đâu, người ta biết cực kỳ ít. Bao gồm cả cái vận động đầu tư nước ngoài. Vào cái lúc sau khi vừa mới bình thường hóa quan hệ với Mỹ, chúng ta tổ chức nhiều cái hội nghị kêu gọi đầu tư. Thì anh Steer lúc bây giờ đi với tôi, đáng lẽ tôi phải là người trình bày tại cái diễn đàn đó, thì anh Steer thay mặt tôi trình bày. Nó được mấy việc. Một là nó tiết kiệm thời gian, không phải dịch viết gì. Thứ hai, dù muốn dù không, những người nghe, người ta sẽ tin anh Steer hơn tin tôi. Và có thể nói là cái thời kỳ đấy tôi với anh là hết sức thân thiết với nhau, gặp nhau hết sức thường xuyên. Well, I've been privileged to work with the VBF in 2000, 2001, and then from 2015 on. It's a fascinating institution. It started in the depth of the Asian crisis when many international investors were fleeing East Asian markets, but a group of investors that were staying, and their advisors and their lawyers, as well as Wolfgang Bertelsmeyer, the IFC Res rep at the time, Andrew Steer, the World Bank country director, Ambassador Peterson from the US, Ambassador Mann from Australia, they all collectively worked together and started this dialogue process to work with the business community to instead leave, to engage and help work through what reforms to make things more viable for Vietnam. And it's grown. And so you come back, it expresses that Vietnam is very much open for business. And I have to say, during the time I left Vietnam, we tried to start these in other countries. Nothing has approached this level of dialogue.